vậy này? Chưa rồi em ngồi đây làm gì? Đi vào ngủ đi. Nói mày lớn. Đi vào ngủ đi. Ngủ làm gì? Đi vào ngủ đi. Đi. Làm tí. Đi. 12 giờ rồi. Lâu lắm rồi nhà em mới về một đàn mà nó Đi không? nó ngoan xinh như này luôn. Ba mẹ Đi vào làm tí không à? Cứ ngồi đây mà xem nhá. Có làm tí không? Đây mà ngủ rồi ấy, thì đừng có mà gọi đây dậy nhá. kể là mặc áo mưa, lục lọi khắp nhà, hành động liều lĩnh khi bị gia chủ bắt gặp. Hôm nay trên các diễn đàn mạng xã hội về phòng chống kẻ gian truyền tới nhau vụ việc manh động như sau. Sau khi bị gia chủ bắt gặp đang lục lọi khắp nhà, tên trộm đã liều lĩnh dùng hung khí đánh vào đầu người đàn ông để tìm cơ hội Đi tẩu thoát. vào làm tí đi. Đi.